Hello and welcome to another video by Johnny IELTS. And in this video, I and 3 students from class IELTS 41, my class IELTS 41, we are working on Unit 10, Food and Drink, in the book that I wrote myself, English Vocabulary V1. Hai các bạn, ở video này thì lớp mình là lớp IELTS số 41. Ba bạn này và mình sẽ làm cái bài số 10 nói về thức ăn và đồ uống. Ở trong cuốn sách mình viết nó chính là English Vocabulary V1 hay còn gọi là từ vựng tiếng Anh V1. Okay, so let's do this one now. Food and drink. Đồ ăn và thức uống. So let's first look at the word food. Food, đồ ăn. But you also have food with S. Những loại đồ ăn. So when you want to talk about different types of food, you say food with S. Khi mình muốn nói về nhiều loại đồ ăn khác nhau, chúng ta sẽ dùng chữ food có S. Okay, and drink is the same thing. Of course, drink, đồ uống, thức uống. We also have drinks with S as well, same logics. Một cái logic tương tự như vậy, cái chữ drinks nó sẽ là những loại đồ uống, so drinks are different types of drink. Okay, so things I like to eat and drink. Chúng ta sẽ nói về những thứ mà tôi thích ăn và uống. Food and culture. Food and culture. Văn hóa thì we have the adjective form is cultural. Thuộc về văn hóa. Okay. And we have food and health as well. Thức ăn, văn hóa, thức ăn và sức khỏe nữa cơ. So we have the word food and health. So first look at the word health. E kéo dài các bạn. Health. I cannot write the, so I can just write a T and an H here. Mình không viết được chữ TH, không viết được cái chữ mà cái dấu mà cái hình cái quả trứng nha các bạn. Chữ thè lưỡi á. Cho mình chỉ biết là TH thôi nha. Health. Sức khỏe. And of course the adjective is healthy. Lành mạnh, khỏe khoắn. Healthy. Okay. Yes. Cultural. Culture and cultural. Health and healthy. Okay. Health and healthy. Now let's talk about things I like to eat and drink. Eat. Be careful. E kéo dài. Eat. To eat and drink. Number 1.1. There are several ways to describe the food and drink that you often consume. So we have the word consume. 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 To consume something. Tiêu thụ hay là nuốt chửng. Ăn hết cái gì đó. So to consume means like you eat it or you use it. So that's why we have the word consumer, you know. Consumer, exactly. Consumer. Consumer. Người tiêu dùng. Okay, there are several ways to describe the food and drink that you often consume. Có rất là nhiều cách để mà miêu tả cái thức ăn và thức uống mà các bạn thường tiêu thụ.
Study the vocabulary and expressions below. Các bạn hãy học cái từ vựng và những cái biểu đạt bên dưới. Ủa thầy còn ngành công nghiệp thức ăn thức uống, em quên từ rồi, từ đó tên gì? Uống ha. Food and beverage. Food and beverage. Dạ đúng rồi. Beverage. Food and beverage. Ngành công nghiệp thức ăn thức uống. So it's an industry. It's an industry. Ngâm đầu industry. It's an industry that serve food and drink to people. So it's food and beverage. Okay. Now let's study the vocabulary and expressions below. So you have a lot of vocabulary and expressions here to describe the food and drink you often consume. Những tính từ, các biểu đạt sau đây nó sẽ giúp các bạn miêu tả các thức ăn thức uống các bạn thường sử dụng, thường ăn, thường uống. For example, we have the word savor, savory, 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 ngon miệng. So savory means delicious, you know. Delicious. Savory means like tasty, tasty, delicious. Next word, ngon miệng, bland. Next word is bland. Bland. Bland, nhạt nhẽo. So there's no taste. Chẳng có vị gì cả. Nó là nhạt nhẽo. There's no taste. So nhạt nhẽo. Very bland. For example, the coffee is very bland. Cà phê nhạt dữ vậy. Why is the chicken so bland? Sao gà nêm nhạt dữ vậy? It's so bland. And of course, hot and cold to talk about temperature. Khi nói về cái temperature. Temperature. When we talk about temperature, cái nhiệt độ, we use the word hot and cold to talk about temperature, you know. Bland. Temperature. So, hot and cold. Like for example, how old? Old. So cold, toad. Này phải là cold nha, nó là C-O-L-D, cold. C-O-L-D, cold. Hot and cold. Nóng và lạnh. Has a strong taste. Có vị khá mặn. Has a strong taste. Ví dụ thức ăn nào có vị quá mặn. Like for example, this wasabi has a strong spicy taste. Cái wasabi này có một cái vị cay rất mạnh. Has a strong spicy taste, for example. And of course, delicious. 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 Ngon miệng. Next one, we can say it's salty. Salty. S-A-L-A-L is ow, you know. Salty. A-L, ow. A-L is ow. So salty. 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 Salty là mặn. Mặn miệng á. Mặn quá. Salty. It can be sweet. Y kéo dài. Y. Sweet. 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 Ngọt. Spicy. Spicy here it means cay. Cay, nóng. Spicy. But there are different type of spiciness, you know. Spiciness, cái sự cay thì nó có nhiều cách thay sự cay lắm. It can be spicy because of herbs or herbs. Herbs.
herbs. Herbs, it can be spicy because of herbs. Những hương liệu. Cái đó là cái loại cây do hương liệu. And it can be spicy because of chili. Có thể là cây do cái chili là cái ớt nữa. Nó là hai loại cây khác nhau. There's two different types of spiciness, you know. Next one, we have juicy. You know the word juice, right? Juice. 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 Spicy. Juice. Oh, juice. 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 It's juice. Juice. The juice là nó có cái chất lỏng, nó có cái nó gọi là có nước á, juice. Nước sốt. Nước sốt có nước. Juice. So of course we have the word juicy. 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 Juice. Juicy là mọng nước ấy, câu giống kiểu mà mọng nước. Thì nói về trái cây. So when we talk about fruit, F-R, fruit. When we talk about fruit, we say juicy when they are full of water. Khi mà chúng đầy nước thì nó gọi là juicy, mọng nước. But we can also talk about food, juicy, chảy nước, juicy, or nó có nhiều nước. Okay, quite bitter. And of course, we have to talk about bitter, đắng. And quite bitter, khá đắng. Smoky, so another word is smoke. S-M-O-K, smoke. Smoke. Smoke là khói. Khói, smoke thì là smoky. Smoky là có vị khói hoặc là nó có cái mùi khói. Smoky. Next word is crispy. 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 What is crispy? Crispy là nó giòn tan. Giòn tan, cắn không cái? Crispy, giòn tan. For example, the potato crisp is really, the potato is really crispy. Crispy. The potato chips are really crispy. Những cái khoai tây chiên này á, những cái bánh khoai tây chiên này nó thật là giòn. The potato chips are really crispy. Crispy, giòn tan, cắn một cái nó tan ra trong miệng. Không phải là nó giống như tách ra trong miệng. Giòn. Next one we have the word flavor. Flavor. Or tiếng Anh giọng Anh thì là flavor có u, còn không thì không có u. So flavor UK or flavor US là hương vị. Hương vị, it's a noun. Flavor. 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 And of course we have the adjective flavorful. Flavor. Flavorful. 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 Đầy hương vị. Đồ ăn nó đầy hương vị á. So it's very flavorful. Đầy hương vị. Flavorful. For example, my lasagna. My lasagna, it's very flavorful. Flavorful. Cái món lasagna của tôi nó rất đầy hương vị luôn. Cắn một cái nó tỏa ra khắp các hương vị. When you bite it, when I bit it, quá khứ của bite. When I bit it, there are many different flavors
coming out. Có nhiều cái hương vị khác nhau nó tỏa ra, nó đi ra. Khi ta cắn vào nó có nhiều hương vị khác nhau, nó giống như là nó bùng ra. It's like coming out. Okay, crunchy. Crunchy. So crispy, it describes something that when you bite it, it produces that sound. But crunchy, it's a bit more harder. It's still like crispy, but crunchy, it's a bit harder. Crunchy. Crunchy. Nó giống như nó cũng như là giòn nhưng mà nó là cắn vào những cái thứ mà nó cứng hơn chút xíu. Crunchy, for example, sụn chẳng hạn. Các loại sụn, thịt mà có sụn nó cắn vào nó kêu cái tiếng. Nó giống như là nó sẽ cứng hơn là những cái đồ mà mình có thể miêu tả là crispy. So things which are crunchy. For example, when you eat meat, sometimes you bite the bones and things like that. Soft bones, những cái xương mà nó soft, nó mềm. Things are crunchy. Nó cũng là giòn thôi, it's like crunchy. Nhưng mà nó sẽ là hơi có xu hướng là nó cứng hơn chút xíu. Sometimes things that is crispy is softer than things that can be considered crunchy. Sour. Next one, sour. Sour, chua. Sour. Chewy. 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 Chewy thì đến từ động từ to chill. It comes from the verb to chill, you know. To chill. Chewy là nó nhai, nó giống như kiểu mà chewy nó hơi dai á. Dai trong miệng á. So something that you chill a lot. And you chill for a long time. Mình sẽ nhai một khoảng thời gian lâu và mình thích điều đó. You chill for a long time, you like to chill it. So the food is chewy. Dai giòn, nó dai trong miệng. Chewy. So come from the word to chill. Chill. To chill. Nhai cái gì đó. To chill something. Like for example, chewing gum, you know. Chewing gum. Chewing gum. Chewing gum. Chewing gum. Chewing gum. Chewing gum. Nó gọi là sinh gum á. Chewing gum. Okay, next one we have dry or fresh. Sometimes we can describe the food as dry, nó khô. Cái món ăn nhiều khi là sometimes it's not juicy, you know, it's dry. Đôi khi nó không có nhiều như là dung dịch, nó không có nhiều nước mà nó sẽ là khô. Sometimes dry. Ví dụ cơm cháy chẳng hạn, like for example, the Vietnamese cơm cháy. It's like burnt rice from Vietnam, I think. Cơm mà bị cháy lên á, burned rice, I think. Okay, and we have fresh. Fresh thể hiện độ tươi. Độ tươi của lương thực. So when the food is fresh, it's new and it's not, of course it's new and it's not old, so the taste is better than when it's old, you know. Khi thức ăn nó tươi đương nhiên là nó sẽ không có cũ rồi, thì đương nhiên cái vị của nó sẽ ngon ổn hơn là những đồ đã cũ. When it's fresh. Okay, the next word is mild. Y ngắn nghe lời các bạn thấy không? Mild. Mild. Like you describe something as mild. Vị nhẹ nhẹ. Vị nhẹ nhẹ. When you describe something as mild, it's not very strong.
Like when you go to a restaurant, you say I cannot eat spicy food. Tôi không thể nào ăn đồ ăn cay được. Thì mình sẽ nói là please make it mild. Làm ơn làm cho nó nhẹ nhẹ thôi. Làm cho nó cái vị nó dịu dịu thôi. Please make it mild. Nếu không ăn được đồ cay, mình kêu là làm cho nó vị nó đừng cay nha. Dịu dịu thôi. Please make it mild when you cannot eat spicy food, for example. Mild. We also have something also mild. When you want the coffee to be not too strong, but we don't say mild coffee, we say light, I think, coffee. Mình sẽ không nói là mild coffee, sẽ là light coffee, I think. Và thường là mild nó thể hiện là một cái vị mà nó không quá mạnh, vị rất là vừa phải thôi, vị nhẹ nhẹ thôi. Okay, next one is oil. Oil, remember? I-L-I-O, cho nên là oil. Oil là dầu, hoặc là dầu hỏa, dầu ăn. So oily. Oily là mỡ màng nhiều dầu. So it's the same word as greasy. Greasy, mỡ màng nhiều dầu. Một số đồ ăn nó nhiều dầu lắm luôn. It's very greasy and oily. For example, fast food can be incredibly greasy or oily. Thức ăn nhanh có thể cực kỳ là nhiều dầu, hoặc là nó mỡ màng luôn á. Fast food can be incredibly greasy or oily. The next word is cream. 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 Y kéo dài các bạn. Cream. Cream. Y cream là tiếng Việt gọi là kem á. So we have the word creamy. Creamy. Creamy là đầy kem thôi. Đầy kem. Creamy. For example, my pumpkin soup, it's quite creamy. Cái súp bí đỏ của tôi thì khá là đầy kem trên mặt. It's very creamy. Đó là cái style bên nước ngoài ta khoái làm vậy, các bạn làm cho nhiều kem vô. It's a style in other country. They like it very creamy. In Vietnam, people are starting to put a lot of butter and oil in everything. Thiệt luôn á, ở Việt Nam bây giờ ta có xu hướng là bỏ bơ, bỏ cheese, bỏ phô mai lên tất cả mọi thứ. Of course, we also have the word cheesy. Cheese là phô mai. So we also have the word cheesy. Đầy phô mai. Hoặc có một nghĩa khác đó là cheesy là chơi giống như kiểu mà chơi mẹo, chơi mánh á. Cheesy quá vậy. Chơi nhiều mẹo, nhiều mánh quá vậy. Nhiều mưu mẹo. Nó là một cái slang tiếng lóng. It's a slang. Cheesy. But you should not use slang in IELTS, okay? Đừng xài tiếng lóng trong thi IELTS nha. No mom, no dad, no kid. Phải thay bằng là mother, father, child or children. No cool quá vậy. No guy, hey guys. Chết đó nha. So you should say not cool, but say good looking or well behaved, nhìn đẹp hoặc là hành xử tốt. Đừng có dùng những từ lóng nha. Nhà từ lóng là mất điểm, ráng chịu.
Don't use slang in IELTS, okay? Otherwise you want to have a bad score. Alright, creamy, đầy kem. Okay, well, next word we have the word roast. Roast. To roast something. To roast something means nướng cái gì đó. So we have the word roasted. Được nướng. It's roasted. For example, hạt dẻ này được nướng lên rồi. These nuts were roasted. Những cái hạt dẻ được nướng lên rồi. These nuts were roasted. Roasted. Okay, has a pleasant aftertaste. So aftertaste, cái vị, dư vị sau khi mình ăn xong nó gọi là aftertaste. So the taste after you have consumed something is the aftertaste. Has a pleasant aftertaste. Have a pleasant aftertaste. Có một cái dư vị khá ngon, khá là pleasant, là nó gọi là nó làm cho mình cái cảm giác là vui, cảm giác mà thấy ngon. Have a pleasant aftertaste, có dư vị khá ổn, khá ngon. Has a pleasant aftertaste. Tức là sau cái vị chính của nó, sau khi mình đã ăn xong mình nuốt rồi, nó để lại cái dư vị trên lưỡi mình, thì cái dư vị đó chính là cái aftertaste. So after you have swallow something, nuốt cái gì đó. After you have swallowed something, the taste that remains on your tongue is the aftertaste. Có một cái vị, cái dư vị khá ngon, khá là ổn. Has a rich taste, of course. Có vị khá là rich, nó giống như là nó đầy, có một cái vị khá là rich, tức là nó nhiều vị lắm và nó rất là dồi dào, trù phú trong miệng mình. It's like has a rich taste. Có khá nhiều vị, hoặc là cái vị nó giống như bộc lộ trong ăn một cái là nó bộc lên liền, mình cảm thấy rất là giống như là wow. Has a rich taste. It means that when you eat it, you feel that the flavor and everything just explode in your mouth. Cảm thấy cái vị nó nổ tung, là nó bung ra trong miệng mình. It has a rich taste. Có nhiều vị. And when you describe meat, y kéo dài, thịt. When you describe meat, we can say it's tender. Thịt mềm. Thịt nó mềm. So when you describe meat, you can say tender. Thịt nó mềm. And of course, when you have tender meat, you also have meat that is not tender, of course. Những loại thịt nó không mềm. But you should have tender meat, you know. And we also have the word meaty. Meaty. It's very meaty. Đầy thịt. Hoặc là meaty là nó nhiều thịt lắm. Giống kiểu ăn mà muốn ói luôn á. It's like nhiều quá. It's like when there are too much meat, some food can be very meaty. For example, the 4-person meal that we had were very meaty. Cái bữa ăn 4 người mà chúng tôi ăn á đã rất là đầy thịt, nó là gọi là thịt đầy dành luôn á. Very meaty. It's like a lot of meat in there. Okay, we have the word fruit.
So fruity, đầy trái cây, có trái cây. So when you say something has fruit on it, you say fruity. It's fruity. For example, what's fruity? Những cái bánh kem bây giờ nó đang có xu hướng là nó có nhiều trái cây bên trong. Like these days, cakes are often fruity. These days, to attract, những người muốn giảm béo nhưng vẫn thèm ăn bánh. To attract people who want to lose weight but still love eating cakes. Để hấp dẫn những người mà muốn giảm cân nhưng mà vẫn thích ăn bánh. Cakes are often fruity these days to attract people who want to lose weight but still love eating cakes. Next one, tasteless. So we have the word tasty, right? Nhâm nhâm, very, very delicious. Tasteless, it's the opposite. Tasteless means bland, nhạt nhẽo, vô vị. You don't want the food to be tasteless, really. Next, we have the word nut. Nuts là hạt, các loại hạt, các thứ hạt. So nutty means có nhiều hạt, có nhiều thành phần là hạt. So it has a lot of nuts in there. Nutty. Yeah, nutty. For examples, what is nutty? Nutella. You know Nutella? No. The bread spread. The bread spread Nutella can be very nutty. Bread spread means like the thing that you spread on bread. Cái phớt lên bánh mì á. The Nutella nó có thể nó rất là nutty. Check this word out. Nutella. You don't know it really? Là cái sốt này. Yes, cái sốt cacao mà để phớt lên trên bánh mì á. This is a Bơ bread đậu spread. phộng. The thing that you put on bread. You spread it on bread. It's a bread spread. Nó là cái phớt ở bánh mì. The bread spread. The name is Nutella. Can be very nutty. Nó có thể rất là đầy những cái hạt bên trong đó. Can be very nutty. Okay, next word is raw. Kéo dài. Raw. Raw mean it's not cooked. Chưa được nấu. Hay là raw nó còn gọi là tươi sống, nó còn sống. Còn sống tức là chưa chín. Chưa được nấu. It's raw. You should not eat raw meat, you know. Không nên ăn thịt sống nha. You should not eat raw meat. So raw is often for fish. We say meat. Raw is often used for meat. Thường nói là chưa chín còn sống, dùng cho thịt thì đúng hơn. Các loại thịt chứ không dùng cho cá. We don't often say raw fish, you know. We say fresh fish, I think. Yes. But we say raw chicken, raw beef, raw pork, or raw meat. Okay. Well seasoned. Okay, so we have the verb to season something with something else. Động từ to season. To season something. Tẩm ướp cái gì đó với cái gì đó khác. For example, the cook seasoned the beef with a 5-spice fish sauce
and rosemary. Người đầu bếp đã tẩm ướp cái thịt bò với 5 spices là gì? Các bạn đoán xem. What is 5 spices? You know what 5 spices is? 5 cái hương liệu. What is that? Chính là ngũ vị hương. Ngũ vị hương. Fish sauce, nước mắm, and rosemary là cái hương thảo, lá hương thảo á. Okay, so the adjective is well seasoned. Well seasoned, được tẩm ướp đầy đủ. So it's you season it with a lot of things. It's well seasoned. Được tẩm ướp đầy đủ. Next one, it melts in the mouth. Nó gọi là nó tan chảy trong miệng. Ở phương Tây là người ta có ăn nước mắm không này? Có, đôi khi là có cộng đồng người Việt ta vẫn có nước mắm mà. Sometimes when there is a Vietnamese community, there is fish sauce in the supermarket. Yes. But only where there are Vietnamese communities, okay? Dạ, nhưng mà người Tây là người ta không có quen. The Westerners know they don't often eat fish sauce. But when they ate it, they become addicted to it. They love it so much. Ăn vào là nghiện đấy. Addicted. Okay, melt in the mouth, tan chảy trong miệng. What melt in the mouth? The beef sticks was so well cooked that it melted in my mouth. Miếng bít tết nó gọi là the beef steak. The beef steak was so well cooked that it melted in my mouth. Miếng beef steak nó đã được nấu, được nướng rất là tốt, rất là chín luôn. Nó giống như là nó tan chảy trong miệng tôi luôn. It melted in my mouth. Melt. Okay, this is a very tasty lesson. Bài học rất là ngon miệng. We also have the word tangy. Let me check that word for a while. I forgot what it means. Tangy flavor is pleasantly strong and sharp. Một cái vị mà giống như một cái cảm giác mà mình ăn cái gì mà nó chua á, ăn một cái tự nhiên. That's pleasantly strong and sharp. Cái vị nó mạnh và nó giống như là nó làm mình hơi bị giật mình, nhưng mà nó lại là một cái vị rất là làm cho mình cảm thấy tốt. So a tangy flavor, like for example when you eat lemon tart or orange and you eat it and it produces that kind of feeling, you know. How do you describe it? I don't know. Cái vị đó là cái vị gì nhỉ? But if you don't understand it, don't use it. Nếu bạn không hiểu thì các bạn không nên sử dụng nha. Tangy. Rubbery. You know what a rubber is? Rubber. A rubber. A rubber. A rubber. Rubber means cao su. So the word rubbery means như ăn cao su. Giống như là cái cảm giác mình sờ vào á, hoặc là cái vị của nó giống như là nó nhai cao su rồi đó. It's like when you touch it and when you chew it, it tastes like when you're eating rubber. So rubbery, như vị như ăn cao su. Alright, so there are different ways, so many ways actually. Có nhiều cách lắm các bạn. Okay, so let's answer this question about yourself. Chúng ta trả lời những câu hỏi về bản thân nha. So, what do you often eat or have for breakfast, lunch, or dinner? Let's try this one now. So, Phúc, can you try this one? Bật mic nè.
Ian, please. I need your microphones on. Okay, Phúc, please. So what do you often eat or have for breakfast, lunch, or dinner? Yes, in the breakfast, I eat bread or What? bread. Okay, you eat bread, the Vietnamese bánh mì, right? Bread. It's a name now. Basically, it's a name now in English, so you can use it. The Vietnamese bánh mì. Nó thành một cái từ tiếng Anh luôn rồi. Right. Why do you eat it? Because it is very fast. It's And what? It is very eat very fast. Of course, So it's I fast and have- cheap. It's fast and cheap, right? It's fast and cheap, and it's tasty too. So tell me, yes. I have many time for go to the school. So many times I go to school. So many time I go to school. So many time I went to school. Đang miêu tả quá khứ mà. You're describing a past situation. Many times I went to school and then I ate bread or Vietnamese bánh mì. Sweet and It's very convenient. I can see bread along the way. I see. So what's inside your bánh mì? So we have liver paste. Nó gọi là gan, pate gan. We have liver paste. We have pickle. We have pickles. Pickles, những đồ chua. Pickles. We have what? We have thường là bánh mì có gì? We have eggs. We have eggs in there. Trứng. We have eggs in there. We have what else? What else do we have? Rau. Of course, we have vegetables. Vegetables. Đọc cẩn thận từ này các bạn. Vegetable. Vegetable. Cẩn thận. Vegetable. Hai âm thôi. Chứ không phải là vegetable nha. No, it's vegetable. Vegetable. It's vegetables. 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 Oh, so Miss Ian, what kind of drinks do you like and why? I like coconut. I It's like called. It's so fresh. destroy the taste. fat or fast. I like coconut. Coconut. Yes, because it's. Can you hear me? Sweet. It's fresh. It's You mean coconut water, right? Yes. Because it's so sweet. fat or fast. Fresh. It's so fresh. Fresh. Đó, các bạn thấy không? Cẩn thận với phát âm nha. Be careful with your pronunciation. Fresh, fat, Fresh. or fast. Be careful. Fresh, fat, or fast. Fast. Careful. Đó, nó chỉ khác cái âm cuối mà thôi. It's just Fast. different in the Fast. last sound, you know. Fresh, fat, or Fresh. fast. Fast. Fresh. Fast. Fat or Fresh. fast. Fast. Be careful. Fresh. Fast. Okay, so Nghiêm, please. So can you describe the taste Rồi. of your favorite food and drink? Em có thể miêu Yeah. tả cái vị của cái thức ăn, thức uống ưa thích của em không? I often eat sweet cake in the morning every day, and What do you I eat? feel Squid? yeah. I often eat sweet cake. Often. Squid là con mực á hả? Sweet đó thầy.
bánh ngọt này. Sweet. Sweet. Wow. Sweet. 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 No, sweets là kẹo ngọt đúng không, là bánh ngọt. So sweets basically kẹo ngọt, đồ ngọt. Bánh ngọt là we say bread or sweet bread, I think. Sweet bread. Bánh mì ngọt. Yeah. I often Sweet. eat sweet bread. Sweet bread. Sweet bread every day in the morning, and I feel basically I feel I feel the Yes, what do you feel? ngọt, sweet in the mouth. Yes, you feel sweet in the mouth and you love it, right? Yeah. I love And, sweet food too. Do you like milk tea? Trà sữa không? No, because I'm fat right now. What? I'm very fat. You're not fat. Yeah. Okay, we also have milk tea with tapioca. Trà sữa với chân châu bột bê. Very fat, very tasty, addictive. Mang tính gây ra addictive, mang tính gây nghiện cao. And we have the words addicted, bị nghiện. A lot of people are addicted to milk tea because it's very addictive, you know, addictive. So, Mr. Nghiêm, tell me, do you often eat in? To eat in and eat out, you know, ăn ngoài, ăn nhà và ăn ở ngoài. To eat in means to have meals at home, ăn ở nhà. Or eat out, ăn ở ngoài nhà hàng. Do you often eat in or eat out? I often eat in because I have many free time. I have much free time. Free time không đếm được. Uncountable. I have much free time. I have much free time, and I can cook everywhere, everything. Day. I can cook every day. Very good. It's very important. It's very important to know how to cook, you know. Rất quan trọng là biết cách nấu ăn, thì một kỹ năng sinh tồn đấy. It's a survival skills. It's a survival skill. Kỹ năng sinh tồn đấy. Yeah. Survival skill. It's a survival skill. So Miss Ian, how about you? Do you often eat in or eat out? I often eat out. Oh, why? Because I don't have a time to cook. I don't have time. Time không đếm được nha. Remember, time is uncountable. So I don't have time to... I don't have time to cook. Time to cook. Oh, that's really sad, you know. Yeah. Because, okay, if you don't have time to cook, maybe try to cook for a whole month. Ráng làm sao mà có thể nấu ăn cho cả một tháng và một cái ngày nào đó. Try to spend one day to cook for the whole month. So yes, normally I will cook on Saturday and Sunday. Okay, for the whole month. And then you can keep things in the freezer. Giữ trong cái freezer. Yeah. Keep things in the freezer. Tủ đông. Okay, so Mr. Phúc, do you often order food and drinks online? Like through the apps like Bemin, like GrabFood or something like that? No. I don't order food online. Food. Ooh, food. Food online. Order food online. Because I want to go to the restaurant. I want to enjoy
the rose, and Yes. greens. Sweet. Yes, you want to And enjoy your food. Yeah. when I in the restaurant, I can see and talk with many people. Oh, of course you love to talk to people. Yes. Of course. But you know, a lot of people, they don't want to talk. They don't like talking. Chú bảo vệ hoặc là cô bán cơm. Yeah, sometimes you can talk to the security guard or the business woman who sells food. Yeah, okay. To order takeout or order takeaway. To order takeout là đặt đồ ăn đem đi. To order takeout means like you order food and they will bring it to you. Because you will take the food out of the restaurant. Mình sẽ lấy cái đồ ăn đó ra khỏi cái nhà hàng đó. To order takeout, đặt đồ ăn đem đi. Or to order takeaway. To order takeaway. Same thing. Nó là cùng một ý thôi. Order đồ ăn đem đi, order takeaway or take out. So, what do you often or usually order? If I don't order online, but I order with my friend. Ah, so it's cheaper that way, right? Yes. Interesting. Because you know the shipping fee is getting much more expensive these days. So it's good to order with your friends. Today oil is very high. Oh, it's terrible. Don't even mention that. Terrible. It will be not so long until the gas price reaches 50,000 Vietnam dong per liter. Can you imagine that? Not so long, trust me, half a year, nửa năm thôi, nên 50.000 một lít bây giờ. So everything is so expensive these days. Okay, so Mr. Nghiêm, do you often cook for yourself? Yeah, I usually cook for myself, and it's sometimes I can cook cái gì ta, món thịt kho với canh đồ là nó sao? Well, I can cook soup. Các món canh đều gọi là soup hết. Yeah, I can cook soup. I can cook soup and meat. And I don't know. I don't know how to describe in details, basically, because I'm not interested in that. But you don't have to describe in details food, you know. Mình đâu có cần thiết phải học sâu vào mức để mà miêu tả các loại các kỹ thuật nấu nướng các thứ. No, you don't have to. Yeah. So just cook meat and soup. Yep. Meat and soup. So do you enjoy eating those kind of food? Gì thầy? Do you enjoy eating your food? Yeah, and because it cook myself, and Because I cook it myself. Yeah, yes. Yes, because I cook it myself. What happened? And everyone can eat from with me, and I can fun. And I can have some fun, I see. So tell me, Miss Ian, do you eat with your friends, your partner, or your family? Partner là cái người mà Yes. you can be a business partner, you know. Business partner là người làm công việc chung với mình. Nó gọi là business partner. Or it can be a partner can be your boyfriend or your husband, you know, or your family. Who do you eat with?
Normally, I will with I will eat with my college. My colleagues. Colleagues. College. Colleagues. College. With my Because college. Because I have 5 days a week to work with them, and I will kind of to have Okay, so 5 you have meal to eat with with them, college. right? I see. Okay, let's do 1.3 now. Listen twice to 5 people talking about their favorite food and or drink. Các bạn sẽ nghe 2 lần 5 người nói về cái thức ăn hoặc thức uống ưa thích của họ. Fill in the table below. Alternative answers are possible. Hãy điền vào những cái bảng ở dưới này các bạn. Do là mình điền vào như thế này cho nên là những câu trả lời mà khác cũng có thể là mình viết những câu trả lời khác được nha. Miễn sao cái ý nó gần như vậy. As long as the idea is similar. Okay, person A, B, C, D, E, favorite food and drink. How is the food and drink described? Cái thức ăn thức uống đó được miêu tả như thế nào? How often they eat or drink it? Họ thường ăn nó hay là uống nó không? And then you just have to learn the vocabulary and expressions in audio files 10A by looking at audio script. Your teacher can help you. Sau đó là học từ vựng và các biểu đạt từ cái audio file thôi, bằng cách nhìn vào cái từ vựng vào cái audio script ở cuối sách thôi. Okay, now let's do it. Thầy hay Yes. là mình nghỉ một tí để xem rồi thì nghe được không thầy? Say again. Mình nghỉ 5 phút để coi lại từ vựng xong Okay, rồi nghe. sure. You want to have 5 minutes. You can look at everything. Không break bữa nay nha. Like we have a lot of things to do, so we still have a lot of things to do. So let's use that 5 minutes to look at what we have learned, okay? Hãy dùng 5 phút đó nhìn lại những cái chúng ta đã học thôi. Không có break hôm nay nha. Really? Yes. Okay, let's get ready to listen to audio file 10A. Okay, 10A. Person A. My favorite drink is Okay, this is just 10, it's not 10A or 10B. Các bạn này có một cái file thôi. Okay. First listen to 80%, 80 đây. Okay, and then tắt cái mic của Yến nha, tại vì nó dễ có thể có nguy cơ bị vang, bị vọng á. Turn off your microphone, Yến. Okay, start. Person A. My favorite drink is a kind of tea called matcha milk tea, with plenty of tapioca pearls. I often order it whenever I'm outside with my friends, maybe once per week or so. Most of my friends prefer other kinds of milk tea such as peach or honey, but I think matcha is still the best one. It has a mildly bitter taste of tea and a slightly sweet aftertaste. Person B. Whenever I hang out with my buddies, I often order pizza, one with extra salmon and olives. I prefer my food to taste a bit fatty, so I often ask for extra cheese on top even though I know it is a bit unhealthy, but hey, I like it that way. At least I'm only eating pizza twice per month, not like 3 times a week, so I think my doctor would agree that it's okay. Person C. My favorite food is definitely lasagna, with olive oil on top and a few black olives. Every time I go out with my husband, we always order that dish and enjoy it with red wine. But with our work right now, we have to work extra hard to support our 2 growing babies, and it's tough to be able to enjoy things like before, so maybe we can only do that twice per year or so. Person D. It's hard to think of a kind of food or drink I like, because I do like a lot of them. However,
let me talk about a favorite drink that I enjoy. It's called Jagermeister, and I'm sure many people would agree with me that the drink is not just good for health but also has an awesome taste to it. It's a strong German liquor made from a combination of 56 different types of herbs, fruits, and roots. Even though people often combine it with an energy drink to make Jaeger bombs, but I like to enjoy it just the way it is. I often drink it with my boyfriend while chatting about life and discussing ideas, maybe 2 or 3 times per week. Person E. When I traveled to Southeast Asia a few years ago, I was curious and tried a Vietnamese dish called bul bul, a kind of noodle soup served with a few cuts of beef and lots of vegetables. I don't remember what kind, but I think it was peppermint and basil. It tasted absolutely amazing and I had never tried anything so good like that before. So I ate it a few times before I left the country and went to Laos and Cambodia. Now I'm living near a Vietnamese market, so I can eat that wonderful food at least once a week. Person A. My favorite drink is a kind of tea called matcha milk tea, with plenty of tapioca pearls. I often order it whenever I'm outside with my friends, maybe once per week or so. Most of my friends prefer other kinds of milk tea such as peach or honey, but I think matcha is still the best one. It has a mildly bitter taste of tea and a slightly sweet aftertaste. Person B. Whenever I hang out with my buddies, I often order pizza, one with extra salmon and olives. I prefer my food to taste a bit fatty, so I often ask for extra cheese on top even though I know it is a bit unhealthy, but hey, I like it that way. At least I'm only eating pizza twice per month, not like 3 times a week, so I think my doctor would agree that it's okay. Person C. My favorite food is definitely lasagna, with olive oil on top and a few black olives. Every time I go out with my husband we always order that dish and enjoy it with red wine. But with our work right now, we have to work extra hard to support our 2 growing babies, and it's tough to be able to enjoy things like before, so maybe we can only do that twice per year or so. Person D. It's hard to think of a kind of food or drink I like, because I do like a lot of them. However, let me talk about a favorite drink that I enjoy. It's called Jagermeister, and I'm sure many people would agree with me that the drink is not just good for health but also has an awesome taste to it. It's a strong German liquor made from a combination of 56 different types of herbs, fruits, and roots. Even though people often combine it with an energy drink to make Jaeger bombs, but I like to enjoy it just the way it is. I often drink it with my boyfriend while chatting about life and discussing ideas, maybe 2 or 3 times per week. Person E. When I traveled to Southeast Asia a few years ago, I was curious and tried a Vietnamese dish called bul bul, a kind of noodle soup served with a few cuts of beef and lots of vegetables. I don't remember what kind, but I think it was peppermint and basil. It tasted absolutely amazing and I had never tried anything so good like that before. So I ate it a few times before I left the country and went to Laos and Cambodia. Now I'm living near a Vietnamese market, so I can eat that wonderful food at least once a week. Person A. My favorite drink is a kind of tea. Okay, it's good enough. Now, so các bạn viết được đi nữa không? Have you been able to fill in? Your microphone on, please. Điền được không mọi người? Bật mic nè. Microphone on, please. Hello? Okay. Have you been able to do this?
Is it easy or is it hard? I can feel some and cannot feel It's some fine, information. it's fine, don't worry about it. Chẳng sao đâu. So, person A, it's basically matcha milk tea, trà sữa matcha đó. And how's the food and drink? She say it's mildly bitter. Slightly sweet. Mild. Be careful. Mildly bitter. Hơi hơi bị đắng. Slightly sweet. Nó hơi chút là ngọt. Plenty of tapioca pearls. Đầy những cái gọi là cái trái banh hay là cái hạt ngọc đó, nó gọi là chân trâu á, tapioca pearls. And she often eat it once per week, một lần một tuần. Person B eats, they eat pizza. Cẩn thận, từ này là pizza với pizza nha. Pizza. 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 It's pizza. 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 And she said, or he said, it has extra salmon. Nó có thêm cá hồi. Salmon. Nó có thêm cá hồi on olives. Và olive bên trên. Extra cheese on top. Bên trên thì nó có thêm phô mai. And they eat it twice per month, hai lần một tháng. Person C is lasagna. This pronounced like lasagna. Lasagna. Cái từ này là một cái từ mượn của tiếng Tây Ban Nha này phải. This is a word from Spanish, I think. Lasagna. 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 Là cái gì thầy? Lasagna. You don't know what lasagna is? It's yes. This one. You have to say no. Phải nói là no mới đúng nha. You have to say no. I don't know. No. No, I don't know. Lasagna. This one. This is a dish that's made out of... no, it's not pizza. Layers and layers of meat, cheese on top. Nó nhiều cái lớp mà giống như là cheese nè, phô mai nè, xong rồi thịt lên trên nè, và bột nè. Nó giống như nhiều lớp với nhau. So like several layers of flours, meat, cheese, and different kind of cheese. So very greasy. Cực kỳ nhiều dầu, cực kỳ nhiều chất béo. Extremely greasy. It's lasagna. Ăn vào một cái là cái ngày là gọi là đầy năng lượng luôn á. So if you eat it, it's like your whole day is full of energy. Okay, next one. It has olive oil on top. Olive oil on top. Nó có dầu ô liu bên trên. A few black olives và một vài cái ô liu đen ở bên trên. Twice per year, 2 lần năm. And person D said that he enjoyed drinking Jagermeister. This is a German name of a drink. Đây là một cái tên tiếng Đức. Jagermeister. Jager means hunter. So Jager means hunter in English. Thợ săn. Meister means master in English. Master in English. So Jagermeister means hunter master. Ông thợ săn mà gọi là chuyên nghiệp. So basically a professional hunter. And they often have this drink with them to fight against different kind of ailments or diseases. Thợ săn ngày xưa người ta thường đem thêm một cái lọ rượu, nó gọi là rượu Jagermeister. Mà nó dùng để trị bá bệnh luôn á. It's like it can be used against many different kind of diseases. You know this one? Have you seen this one before? No, didn't. Oh, you should go to the bar, you know. Mấy cái bar rượu nó hay có cái gì. The bar, they often have Jagermeister. Đây là một cái loại rượu thuốc mà trị bá bệnh luôn á. It's like it can be used for so many different diseases. Đúng nghĩa là trị bá bệnh luôn á.
And it's healthy, rất là lành mạnh. Strong taste, cái vị rất là mặn. Made from 56 different types of herbs, fruits and roots. Được tạo ra từ 56 loại khác nhau, những cái herbs là thảo dược, trái cây và những cái rễ cây. And he drinks it 2 or 3 times per week, 2-3 lần một tuần. And person E talk about bún bò, of course, the Vietnamese bún bò. Bún bò. Exactly, and she described it as noodle soup, một cái loại canh súp mà mì, noodle soup, served, được phục vụ với beef, với lại thịt bò, and vegetables, và những cái rau củ quả, rau củ. And she eat it at least once a week, ít nhất một lần một tuần. Okay, now let's go to the audio files now. Nghiêm, can you read it? Person A. My favorite drink. My favorite drink is a kind of tea called matcha milk tea, with plenty of tapioca. Cái này khó đọc quá này. Tapioca, pearls. I often order it whenever I'm outside with my friends, maybe once per week or so. Most of my friends prefer other kinds of milk tea, such as peach or honey, but I think matcha is still the best one. The best one. It has a mildly bitter taste. It has a mildly bitter taste of tea and slightly tea and a slightly sweet aftertaste. Okay, good. Good. Thức uống yêu thích của tôi là một loại trà gọi là trà sữa matcha with plenty of tapioca pearls, với đầy nhóc những cái hạt ngọc làm từ bột bán, tức là chân trâu. Tôi thường order nó bất cứ khi nào mà tôi ra ngoài với bạn bè của tôi, maybe once per week or so, chắc là khoảng một lần tuần hay là vậy đó. Phần đông bạn bè tôi thích những cái loại trà sữa khác, ví dụ trà sữa đào hoặc trà sữa mà mật ong. Nhưng mà tôi nghĩ matcha vẫn là cái ngon nhất. But I still think matcha is still the best one. Nó có một cái vị đắng nhẹ của trà, a mildly bitter taste of tea, và một cái dư vị ngọt dịu, hơi ngọt, a slightly sweet aftertaste. Ian, please. Person B. Person P. Whenever I hang out. Person B. Whenever I hang out with my buddy. Bồ tèo, mấy bồ của tôi, mấy đứa mà rất thân với tôi. I often order pizza. I often order pizza. One with pizza. One with extra salmon and olives. Extra salmon and olives. I refer my food to taste a bit fatty. So I often ask for extra cheese on top. So I often ask for extra cheese on top. I often ask for extra cheese on top.
I often ask for extra cheese. Ask. Ask for extra cheese on top, even though I know it's a bit unhealthy. But hey, I like it that way. I like it that way. I like it that way. At least I'm only eating pizza twice per month. At least I'm only eating pizza. At least. At least. At least. At least. ST. At least. At least. At least. I'm only eating pizzas. Pizza. Twice. Pizza. Pizza. Pizzas twice per month. Not like 3 times a week. So I think my doctors. Đọc lại. Try again. Not like 3 times a week. Week. Not like 3 times a week. Quick là sao? So I think week. Week. Y kéo dài. Week. Week. 3 times a week. 3 times a week. So I think my doctor would agree. So I think my doctors would agree that it's okay. It's okay. Okay. Okay, whenever, bất cứ khi nào tôi hang out with my buddies, bất cứ khi nào tôi đi chơi với lại mấy đứa bạn của tôi thường order pizza. Tôi thường ăn bánh pizza. Cái mà với cái thêm cá hồi và ô liu nha. One with extra salmon and olives. Tôi thích cái thức ăn của tôi mà nó có cái vị hơi bị béo hơn. I prefer my food to taste a bit fatty. Cho nên tôi thường là hỏi thêm phô mai bên trên. I often ask for extra cheese on top. Mặc dù tôi biết nó hơi bị không có vậy là không có lành mạnh đâu. Ăn uống gì không lành mạnh đâu. I know it's a bit unhealthy. But hey, nhưng mà hey, tôi khoái ăn vậy đó. I like it that way. Tôi thích ăn vậy đó. I like it that way. At least I'm only eating pizza twice per month. Ít nhất tôi chỉ có ăn pizza 2 lần tháng thôi. Not like 3 times a week. Không phải như là 3 lần tuần đâu. So I think my doctor would agree that it's okay. Cho nên tôi nghĩ là bác sĩ của tôi sẽ đồng ý, đồng tình là nó ổn thôi. Vẫn ổn. Phúc, please. My favorite food is definitely lasagna. My favorite food. Favorite food is definitely lasagna. Lasagna. Oliver. Lasagna. Nhà, cái chữ nhờ tiếng Việt mình á, it's like nhờ in Vietnamese. Lasagna. With olive oil on top and a few. With olive oil on top and a few black olives. Every time I go out with my husband, we always order that dish. Always. This and enjoy it with Enjoy là sao em? Enjoy là sao? Enjoy it and enjoy it. Enjoy it with red wine. With red wine. Red wine. With red wine. But with our work right now. With our work. Right now. Right now we have
to work extra hard to support our two growing babies. Our two growing babies. Our two growing babies. And it's tough. It's not to Tough. be able. GH đầu là âm F. GH is pronounced like an F sound. It's tough to be able to enjoy things like before. It is tough to be able to enjoy things like before. To be enjoy things like before. So maybe we can only do that twice a year or so. Twice a year or so. Okay. Okay. My favorite food, đồ ăn thích của tôi thì chắc chắn là lasagna rồi. Lasagna với dầu ô liu bên trên, with olive oil on top, with olive oil on top, olive oil on top, và một vài cái ô liu đen. Mỗi lần tôi đi ra ngoài với chồng tôi, chúng tôi luôn order cái món ăn đó và hưởng thụ nó với rượu vang đỏ, red wine. Red wine. Enjoy it with red wine. Nhưng mà với công việc của chúng tôi ngay bây giờ, hiện nay chúng tôi phải làm việc extra hard, phải làm việc rất siêng năng. We have to work extra hard to support our two growing babies. Chúng tôi phải làm việc rất siêng để mà nuôi hai cái đứa bé đang lớn dần của chúng tôi. And it's tough to be able to enjoy things like before. Và rất là tough, rất là khó khăn để có thể hưởng thụ thứ này thứ kia như là trước đây. It's tough to be able to enjoy things like before. So maybe, có thể maybe là chúng tôi chỉ có thể làm điều đó khoảng 2 lần năm hoặc là giống vậy đó. Nghiêm please, person D. It's hard to think Nghiêm ơi, it's hard to think of a kind of food or drink I like because I do like a lot of I do like a lot of them. I do like a lot of them. However, a lot of them. However, let me talk about a favorite drink that I enjoy. It's called Jagermeister. It's called Jagermeister, and I'm sure many people. Hai dấu chấm nó lọc ở e nha. Many people who's agree with me. Jagermeister. And I'm sure many people would agree with me that the drink is not just good for health. It's not just good for health, but also has an awesome aftertaste. Has an awesome taste to it. It's a strong German liquor made from a combination. Liquor. It's a strong German liquor. Liquor là rượu hay? Liquor is like wine. A strong German liquor. Liquor. Liquors. Đọc là âm K. The Q, U is pronounced like a K. Liquors. A strong German liquor made from a combination of 56 different types of herbs. Made from a combination of 56 different types of herbs and fruits. Herbs, fruits and roots. Types of herbs, fruits and roots. Even so, people often combine it with an energy drink. Combine it with an energy drink to make Jagerbombs. But I like to enjoy it just the way it is.
I often drink it with my I often drink it with my boyfriend boyfriend while while chatting about life. while chatting about While life and discussing ideas. Ideas. maybe two Maybe 2 or 3 three times per week. Three. per 2 week. or Three. 3 times per week. 2 or 3 Three times. times per Three week. times Okay, per very good. week. Rất khó để nghĩ về một cái loại thức ăn hoặc là thức uống mà tôi thích. It's hard to think of a kind of food or drink I like. Mấy cái chỗ gạch dưới này là những cái biểu đạt khác nhau các bạn nên học nha. These things are expression that you can learn, of course. It's hard to think of a kind of food or drink I like. Thì khó mà nghĩ ra một loại thức ăn hoặc thức uống mà tôi thích. Because I do like a lot of them. Bởi vì tôi thực sự là tôi có thích rất là nhiều thứ trong chúng. However, let me talk about a favorite drink that I enjoy. Bây giờ tuy nhiên hãy để tôi nói một cái loại thức uống tôi thích. Nó gọi là Jagermeister. And I'm sure many people would agree with me. Và tôi chắc luôn nhiều người sẽ đồng tình với tôi rằng the drink is not just good for health, but also has an awesome taste to it. Và mọi người sẽ đồng tình với tôi rằng cái thức uống này nó... Hiển ơi, please, I'm trying to explain. Rằng thức uống này nó không chỉ tốt cho sức khỏe mà nó cũng có một cái vị rất là tuyệt vời với nó. Has an awesome taste to it. It's a strong German liquor made from a combination of 56 different types of herbs, fruits and roots. Nó là một cái thức uống có cồn mạnh của Đức, được tạo ra từ một sự combination, sự kết hợp của 56 cái loại thảo dược, thảo dược, trái cây và các loại rễ. Even though people often combine it with an energy drink to make Jager bombs. Mặc dù con người ta thường kết hợp nó với một cái thức uống gọi là nước tăng lực á, energy drink, để tạo cái gọi là trái bom, Jager bomb á. But I like to enjoy it just the way it is. I like to enjoy it just the way it is. Mà tôi thích là thưởng thức nó chỉ theo kiểu mình nói như thế nào là tôi thưởng thức nó thôi. Tức là thưởng thức mà theo kiểu mà một mình thôi, không có trộn cái gì cả. So no mixing whatever. Tôi thường uống nó với lại bạn trai tôi trong khi mà tán gẫu về cuộc sống và tranh luận về những cái ý tưởng. Chatting about life and discussing ideas. Khoảng 2-3 lần tuần. Miss Ian, please. Pleasant E. Pleasant E. When I traveled to Southeast Asia a few years ago. When I traveled to Southeast Asia a few years ago. Southeast Asia. Southeast Asia. Asia. A few. Âm G đó. Âm DZ đó. J. A few years. Asia. A few years ago. Southeast Asia. No, sai. Asia. Southeast Asia. Southeast Asia. A few years ago. A few years ago. I was curious. And tried a Vietnamese dish. I was curious and tried a Vietnamese dish called bún bò. Yeah, just bún bò. A kind of a kind of noodle soup served with a kind of noodle soup served with a few cuts of beef, a few cuts of beef, and lots of vegetables. Hai âm thôi. Vegetables. Table, không phải là table, no. Tables. Vegetables. I don't remember what kind.
I don't remember what kind, but I think it It was was peppermint, peppermint and and basil. basil. It tasted Basil. basil and Basil. basil Không, bờ and mà. basil Bờ. Basil. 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 and basil. It tasted absolutely amazing. Absolutely I amazing. I had never tried Absolutely. anything so good like that before. And I had never tried anything so good like that before. So I ate it. I ate it a few times before I left the country. So I ate it a few times before I left the country And went to Laos and Cambodia. Went to Laos and Cambodia. Now I'm living near a Vietnamese market, so I can eat That that wonderful wonderful food fruit. at least once a week. Wonderful fruit at least once a Tại sao week. nó có thiếu ST hoài vậy Yến? Âm cuối ST. Where's the ST? Least. Least. At least once a week. At least once a week. Nó có thiếu ST hoài. I don't know why. Least. Like there's a lack of ST sound. At least once a week. Okay, anyway. Right. Least. Person E, when I travel to Southeast Asia, khi tôi đi đến cái vùng mà Đông Nam Á vài năm về trước, tôi đã curious. I was curious. Tôi đã tò mò và đã thử một cái món ăn Việt Nam gọi là bún bò. A kind of noodle soup, một cái loại súp mà có mì hay là bún mì đó, được served with, được phục vụ với, được nấu với, được phục vụ với một vài lát cắt thịt bò và rất nhiều rau. I don't remember what kind, served with a few cuts of beef and a lot of vegetables. I don't remember what kind, tôi không thể nhớ được cái loại gì, but I think it was peppermint, tôi nghĩ nó là bạc hà, và basil là cái basil tiếng Việt là lá gì ta? Lá húng quế. It tasted absolutely amazing. Nó có vị tuyệt vời lắm, cực kỳ tuyệt vời luôn, absolutely amazing luôn, cực kỳ tuyệt vời. And I have never tried anything so good like that before. Và tôi lúc đó đã chưa bao giờ thử cái gì mà ngon đến mức như vậy trước đó. So I ate it a few times before I left the country. Cho nên tôi mới ăn một vài lần trước khi tôi rời đất nước đó đi. And went to Laos and Cambodia, và đi đến Lào và Campuchia. Now, I'm living near a Vietnamese market. Bây giờ tôi sống gần một cái chợ người Việt. So I can eat that wonderful food at least once a week. Để tôi có thể ăn cái thức ăn tuyệt vời đó ít nhất một lần một tuần. Okay, now let's move back to here. We have a lot to do. Okay, Phúc em đọc đi. When we want to say that we eat or drink a meal of the day. When we want to say that we eat or drink a meal of the day. Meal of the day. We don't use an article before the name of the meal. Okay. We say, I have breakfast, lunch, I have dinner. breakfast, lunch, dinner. Breakfast, lunch, dinner. Not, I have the breakfast, lunch, dinner. It's not so natural to say. It is not so natural to say, I eat breakfast, lunch, dinner. So we use the verb have instead. The same logic. Instead of the same logic applies to. Logic applies to drinking. Too. I have a
cup of tea. Not I drink a cup of tea. However, Okay. It's okay to say that I eat breakfast if you are referring to a specific time of place. It's okay to say I eat breakfast if you are referring to a Specific. Nhấn âm 2. Second syllable. Specific. A specific time or place. Time or place. Logic. No. I eat breakfast at a cafe nearby. I eat breakfast at a cafe nearby. The same logic applies to drinks. If it refers to a If it refers to a specific time or place. Specific time or place. Specific hoài em, nhấn âm cho đúng đi. Try to speak right. Specific refers to a specific time or place. Specific place. I drink a cup of tea every afternoon with a chocolate. Biscuits. Ok. Khi chúng ta muốn nói rằng là chúng ta ăn hoặc là uống một cái bữa ăn hoặc là một đồ uống nào đó trong ngày, chúng ta không có sử dụng một cái mạo từ đằng trước cái tên của cái bữa ăn đó. Ví dụ như là I have breakfast, I have lunch, I have dinner. Chứ không phải là I have a breakfast, I have the breakfast, I have the lunch, I have a dinner. No, we don't say that. Nó nghe nó không có tự nhiên lắm khi chúng ta nói rằng I eat breakfast, I eat lunch, I eat dinner. Cho nên chúng ta sử dụng cái động từ là have thay thế nó. Nhớ nha các bạn. I have breakfast, I have lunch, I have dinner. Cái logic tương tự như vậy nó sẽ ứng dụng với lại cái đồ uống nữa, cái chuyện uống nữa. I have a cup of tea, chứ người ta không thường nói là I drink a cup of tea nha các bạn. Phải biết điều này, you need to know this. Tuy nhiên khi mà các bạn muốn nhắc tới một cái thời điểm cụ thể nào đó hoặc một nơi cụ thể nào đó, chúng ta hoàn toàn có thể nói là I eat breakfast. Ví dụ, I eat breakfast at a cafe nearby. Cái dấu nhấn âm nè. Cafe. This one. It's a stress on A. So cafe. I eat breakfast at a cafe nearby. Tôi ăn sáng ở một quán cà phê gần đây. Thì nói về một nơi thì mình hoàn toàn nói là I eat breakfast được. Cái logic tương tự có thể áp dụng với những đồ uống nếu mà nó nhắc tới một cái nơi cụ thể hoặc là một thời điểm cụ thể. Ví dụ, tôi uống một tách cà phê mỗi buổi trưa chiều với cái bánh sô-cô-la. I drink a cup of tea every afternoon with a chocolate biscuit. Chocolate. Chocolate. Okay. Now, try to answer this question with a new vocabulary and expression that you have learned. Ráng trả lời những câu này với cái từ vựng mới và các biểu đạt mới các bạn đã vừa mới học. So, Mr. Nghiêm, please. Do you prefer to have a drink before or after a meal? Why? Em có thích là uống một thức uống nào đó trước hoặc sau bữa ăn không? Tại sao? I prefer have a drink. I prefer to have a drink. I prefer to have a drink after a meal because after a meal, okay. Because when I eat I can well, because when I drink it, it makes me feel better, right? Feel better and ví dụ sau khi ăn thì mình nó dễ tiêu hóa hơn, right? Dạ đúng rồi. It helps me to digest food better.
Nó giúp tôi tiêu hóa thức ăn tốt hơn. It Nó không helped có me bị, to digest food better. nó không có bị mà no trước, Digest. cái cảm giác mà nó no chứ. Digest. It helps you to feel full. It helps me to feel full. Nó giúp tôi có cảm giác đầy, cảm giác đầy trong bụng. Cảm giác no hoặc là đầy trong bụng. It helps me to feel full. Very good. Now, Miss Ian, do you enjoy talking to other people while having meals? Trong lúc ăn thì em có thích nói chuyện với người khác không? Yes, I enjoy talking to other people while having meals. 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 While having meals. While having meals. Okay, but why? You need to explain it. Try to expand it. Ráng mở rộng ra. Yes, because when we working together, we have to focus on the work. We have to focus on. Focus on the work, and the lunch time is the only one time we can talk. It's the only time We can to talk. talk. The only time we can talk together and connect more slowly and connect and connect to our connect to each other better. Connect with each other. I think connect with each other better. Yes. Connect with each other better, I think. Yes. Okay, good. So, Miss Ian, do you often eat the same kind of food? Em có thường ăn cùng cái loại thức ăn y chang như thế mỗi lần không? Yes, on the mornings I always eat in the morning. bananas. In the morning. In the mornings, because near to my office will have a convenience store. Near to my 7-Eleven. office. So Yên, bình tĩnh, nói chậm là em nói quá nhanh sai tùm lum. yes. Try to be slower. Near to my office. There are. Near to my office have convenience Have nó rồi, lại have store. rồi. There are. Có cái gì đó là there are. Yes. Near to my office, there is a convenience store. Near to my office, there is a convenience store. Okay. So I often eat some kinds of food in this store. In this store. Like bananas, coconuts, and Sandwiches, yeah. Yes. I see. Okay, good. So, Phúc, please, do you think that meals taste better when you sit together with friends or people you like? Em có nghĩ rằng những bữa ăn nó sẽ có vị ngon hơn khi các bạn ngồi cùng nhau với bạn bè hoặc là những người bạn thích không? I think good meal if I sit together with friends, but no, if I sit together with work friends. Work friends, they are not your friends, they are your colleagues. Bạn bên làm việc không phải là bạn đâu, nó là người đồng nghiệp, không phải bạn đâu. They are not your friends. They are your colleagues. Careful. Ngồi cạnh bạn gái đó thấy. With my girlfriend, yes. Girlfriend. Okay. I just look her, so I just look at her. I just look at her. Look at her. So I don't stay still. Sometimes she gets is from me. So sometimes you get it from me. I see. So the meal tastes better, right? Anyways, with her, I feel on cloud nine.
You feel like I feel like I am on cloud 9. Cái 9 tầng mây, khi tôi ngồi cạnh cổ tôi cảm thấy là trên 9 tầng mây. Wow, that's very ngôn tình. That sounds very romantic, like novel, like a novel, you know. Okay, so Mr. Nghiêm, please. So, have you ever got bored with or got bored of a favorite food or drink? Em có bao giờ là get bored of or get bored with a food or drink? Chán một đồ ăn, thức uống nào đó. Yes. Em bao giờ I think I usually eat you usually get bored of eating. I think I usually eat a food every day and every day and every day and the same, and I get bored. Okay, and you got bored, I see. Okay, how about you, Miss Ian? Have you ever got bored of eating the same kind of food and drink? Yes, this there's near my company just have some restaurants. There is. There are some restaurants, so I have no choice to eat them. I have no choices. Many But you can order food. Yes. You can order food from apps, you know. You can order food from apps. Why not? In the days, the rent in Saigon is the raining is so heavy. It rains a lot. The rain It so rains heavy. a lot, and it's hard to place orders in the app. It's hard to place order on apps, right? Nhớ nha, On cái the nào app. mà cái nào mà không được in ra, sách báo, tạp chí, tài liệu thì có in. Còn cái nào mà trên mạng, trên truyền thông, on hết. So, if it's not printed like a book, magazine, articles, it's on. If it is printed, you use in. Like for example, in books, in magazine, in journals, in the leaflets. But on Facebook, on the news, on YouTube, on the apps, on TV, on the internet, you know. All right, very good. Let's go to food and culture. Thức ăn và văn hóa. So, food is connected with culture, of course, and it also reflects customs and tradition. To reflect something. To reflect means phản chiếu in physics, vật lý, but it also means to think about the past, to look again, to re-look, to rethink. Nghĩ lại, to rethink, to chiêm nghiệm, Reflect. To reflect customs and traditions, nó phản ánh. So food is connected with culture. Thức ăn thì được liên kết với văn hóa. And it also reflects customs and traditions. Và nó cũng phản ánh cái customs, tập tục, tập quán. Những tập tục, tập quán địa phương. And traditions. Những cái truyền thống. Think about your own think about your own country's national food. Your own country's national food and drinks, and answer a few questions. Hãy nghĩ về cái thức ăn và thức uống của đất nước riêng của các bạn, riêng đất nước các bạn, và trả lời những câu sau đây. Number 1. On New Year's Day, on Christmas, on New Year's Day, on your birthday, on mid-autumn, trung thu, mid-autumn, giữa mùa thu, on mid-autumn, on New Year's Day,
vào ngày năm mới. So, on New Year's Day, do people in your country celebrate? To celebrate with someone or something. Celebrate. To celebrate with someone or something means ăn mừng với ai hoặc cái gì đó. To celebrate with someone or something. Ăn mừng với ai hoặc cái gì đó. On New Year's Day, do the people in your country celebrate with special kinds of food and drink? Vào ngày năm mới, người đất nước của các bạn có ăn mừng với những loại đồ ăn thức uống đặc biệt nào không? Number 2. Do these kind of food and drink symbolize something? So we have the word symbol. Symbol là ký hiệu hoặc là dấu hiệu. So the verb to symbolize something means là dấu hiệu của cái gì đó. Do this kind of food and drink symbolize something? Những loại thức ăn thức uống đó có là dấu hiệu của cái gì không? Giống hint. First is friendship. Tình bạn. Peace. Y kéo dài nha. Peace. Hòa bình. Blessing. Những điều ban phước. Những điều phước lành. Blessings. God or goddess. Blessings. Chúa hoặc là ông trời hoặc là nữ chúa. Prosperity. Sự thịnh vượng. Sự thịnh vượng tức là sự giàu có. So it means richness. Prosperity. Health, sức khỏe. Luck, sự may mắn. So same as fortune. Fortune, sự may mắn. Longevity. Let me check this word. Trời, sao nãy giờ nghiêm ngáp hoài vậy em? I know you're tired, I know. Longevity. Longevity. Sự mà lâu dài tức là gì các bạn? Sống một thời gian rất lâu tức là gì? What is longevity? Sự trường thọ, sống lâu, 100 tuổi. Longevity. Âm DZ á, longevity. Sự trường thọ, sống lâu. Okay, longevity. Next one we have success. Of course, everyone wants success. Sự thành công. And of course, love, tình yêu. Loyalty. You know what loyalty is? Loyalty. Yeah. Loyal, yeah. Wait a moment. Loyalty là sự trung thành. Loyalty, sự trung thành. Devotion, what is devotion? Sự tận tụy. Tận tâm, tận tụy. Beauty, it's what is beauty? Cái đẹp. Nhan sắc, sắc đẹp. Nhan sắc, sắc đẹp. Cái sự đẹp. Religious, significant.
sự quan trọng về tôn giáo. Religious significance. Okay, number 3. Are these special types of food and drink hard to prepare or to make? Những loại thức ăn hoặc thức uống mà đặc biệt đó có khó chuẩn bị, khó làm không? Number 4. Are there any other holidays in which special or traditional food and drinks are served? Có bất kỳ cái ngày cái kỳ nghỉ hoặc là cái lễ hội, cái ngày lễ nào mà trong đó những thực phẩm truyền thống hoặc đặc biệt được phục vụ không? Like for example, Christmas, Giáng sinh nè. So we have the word Christmas, Giáng sinh. We have Saint Patrick's Day, Thánh Patrick, nó cái ngày mà đặc biệt bên Mỹ. This is something special for America. Saint Patrick's Day. Mid-Autumn nó gọi là trung thu. Easter là lễ phục sinh. And for the Indian people and Muslim people, they have Diwali or Eid. Những người Ấn Độ gốc Ấn hoặc là những người mà đạo Hồi hay tổ chức Diwali hoặc là Eid, nó giống một dạng lễ Tết của họ. Diwali or Eid is like New Year's Day for them. It's like New Year's Day for them. And of course, Lunar New Year, năm mới theo âm lịch. Lịch là lịch mặt trăng á, tức là âm lịch á. So Lunar New Year, năm mới theo âm lịch. And we have Oktoberfest. Đây là cái lễ hội mà bia truyền thống của Đức. Oktoberfest, lễ hội bia truyền thống của Đức. We have Valentine's Day, ngày 14 tháng 2 á, ngày Valentine á. Okay. And then what do you think about these holidays? Và bạn nghĩ gì về những kỳ nghỉ này? In terms of the food and drink. Bạn nghĩ gì về những kỳ nghỉ này khi mà nhắc đến thức ăn và thức uống? So, okay, so let's try it, class. Thử nha. So, Phúc, please. So, on New Year's Day, do the people in your country celebrate with special kinds of food and drink? Yes, in the New Year Day. New Year Day là New Year's Day, ngày năm mới. Năm mới của. It can be Lunar New Year, yeah. Nó có thể là bất kỳ là năm mới nào, âm lịch, dương lịch tùy em. Can be Lunar New Year, it can be the New Year, International New Year, năm mới của quốc tế. Okay. Follow all this traditional people, older people, always cook chung cake. Yes, chung cake, very good. And what else? They prepare. What other cakes do they prepare? Give money or something have a value. That has value, something that have values. Very good. So, do you think Phúc? Do you think these kinds of food and drinks symbolize something? Nó có làm dấu hiệu cái gì không? Bánh chưng là dấu hiệu của đất. Remember, chung cake, the chung, it's basically symbolize the land. So what else does it symbolize? Chưng là của đất, là nó dấu hiệu của gì? If it symbolizes the land, what else does it symbolize? Square. Yes, the square, yes. What from the land, what can you do? Với đất mình có thể làm được cái gì? What? Yes, what can you do? Prosperity. Thịnh vượng. Prosperity. Have wants to plant. Want to plant more. Yes, plant more, work more, get more money. And have good health and the environment.
around there is very good. Okay, so folks, do you think the chung cakes are hard to make? Cái đêm đó. Take a whole night to make, I think. Okay, I think it's not difficult if you like traditional. Yes. So Miss Ian, please. Do you think chung cake is easy to make or hard to make? Yes, hard to make. It's hard to make. Do you know how to make it? Before when I was child, When I was my mom child, khi tôi còn là một đứa bé. When I was a child. I saw my mom to prepare it. I saw my mother prepared it. My mother to prepare it, and she have to prepare before cook. She had to prepare it before she cooked it. Around 1 day, and Yes, she have to wait and can sleep. And she cannot sleep. And to watch to read the canh đó thầy. She has to spend time to look after it. Yes, look after it. Yes. Okay. So Miss Ian, are there any holidays? Are there any holidays in which traditional food and drinks are served in your country? Okay. Think about mid-autumn, for example. You have moon cake. Bánh mặt trăng là bánh trung thu. Moon cake. We have moon cake. We have. Okay. Do you like to eat moon cakes? When I was a child, I like, but now I'm not, because it's so sweet. It's so sweet, I say. Yes. My cat doesn't like my painting. That's why I have to put it here. Doesn't seem like my cat likes my painting. So, anyway. So, Mr. Nghiêm, please. So, talking about these holidays, are there any special food and drink served during these days, Mr. Nghiêm? On the Easter day. On Easter day, yes. It have There are days. Có there are days. There is SK. Say again? Bánh trứng hình như em nhớ gì. Egg cake, I think. Ồ, Nó phải là không bánh thầy? tart, nó là bánh tart phải không? Is it bánh tart phải không ta? Bánh trứng nướng phải không? Dạ, hình như là vậy. I don't know what it's called, but it's called tart, I think. Do you actually know what it is? Egg tart. It's called egg tart. Is it? Yes, we know. Egg tart. Yeah, this is egg tart. Okay, and so how about okay, how about Valentine's Day, Mr. Nghiêm? Do you know what is served during Valentine's Day? There's sometimes there's chocolate. Of course, chocolate. Of course, chocolate. Yeah, and cái gì nữa? And what else? Anyway, okay. So Nghiêm, what do you think about these holidays in terms of food and drink? Em nghĩ gì về những kỳ nghỉ này khi mà nói về thức ăn thức uống? Yeah, in that day, the food and drink are very expensive. Of course, very expensive. Yeah, and not delicious. Not delicious, I of think. course. So people always prepare before those days, you know. Yeah. Okay, very good. Now, so for 1.7, you have to write in full sentences. So this is going to be your homework, okay? Cái này là bài viết về nhà, các bạn phải viết thành những câu đầy đủ. Okay.
Number one, are there many popular types of food and drink from around the world available in your hometown? Liệu có nhiều cái dạng mà đồ ăn thức uống từ khắp thế giới mà nó rất là được nhiều người ưa thích ở trong cái thị trấn quê nhà các bạn không? Oh, my cats demand attention now. Okay, think about Korean food, Chinese food. Think about Western food, burgers, something like that. Okay, number two. Nhưng mà ráng viết thành câu đầy đủ nha. Try to write in full sentence. Number two, what can you learn from eating in those restaurants? Các bạn có thể học được điều gì từ chuyện ăn uống ở những nhà hàng đó? In terms of traditions and customs, khi nói về cái truyền thống và cái tập tục của người ta. Like, for example, what they often do. Họ thường làm cái gì? What can you learn from that? Yeah, họ có thể học được cái gì từ đó? Okay, try to write, okay? Ráng, cố gắng viết. And you have food and health section, which is the next section. Cái phần tiếp theo sẽ nói về sức khỏe và thức ăn. So 1.8. There is a saying that all illnesses come from the mouth, which makes sense since many diseases could have been prevented with a good diet. Có một câu nói rằng tất cả mọi loại bệnh tật nó đều đến từ cái miệng mà ra đó. Mà nó make sense. It makes sense là nghe có lý. It makes sense là nghe có lý. Bởi vì từ khi là nhiều bệnh tật có thể được, đáng lẽ ra có thể được phòng ngừa. Could have been prevented. Với một cái chế độ ăn tốt. Could have been prevented. Có thể đã được phòng ngừa. Hoặc là lẽ ra có thể được phòng ngừa với một chế độ ăn tốt. With a good diet. Một chế độ ăn tốt. Now, please be honest. Bây giờ hãy trung thực và trả lời những câu này. And answer this question. Number one. Do you think that you are... Các bạn nghĩ là các bạn sao? A. Quite healthy. Khá lành mạnh. B. Unhealthy. Sống không lành mạnh. C. Very healthy. Cực kỳ lành mạnh. And D. Dying. Đang sắp chết đây. And why? Number two. Do you suffer from... To suffer from something. To suffer from something là chịu khổ hoặc là dính bệnh gì đó, chịu khổ hoặc dính bệnh gì đó. To suffer from something. Do you suffer from any sickness or allergies? Sickness is basically disease or illness. Bệnh. Bạn có chịu khổ vì cái dính bệnh hoặc là bất kỳ một cái allergy. Allergy là sự bị dị ứng. Thì danh từ là allergy, tính từ là allergic. Adjective is allergic, now is allergies. Bạn có chịu dính bệnh hoặc là một cái dị ứng nào không? Do you suffer from any sickness or allergies? A. I don't have any health problems or allergies. Tôi không hề có vấn đề sức khỏe hoặc là dị ứng gì. B. I suffer from something. Ever since something. Tôi bị cái hội chứng, bị bệnh gì đó từ khi gì đó. C. I'm allergic to something. Tôi bị dị ứng với cái gì đó. Like for example, you can say I am allergic to crab chẳng hạn. Tôi bị dị ứng với lại cua chẳng hạn. D. I am healthy but I have an allergy. Like for example, tôi lành mạnh, tôi khỏe nhưng mà tôi có cái dị ứng gì đó. Like for example, I am healthy but I have
seafood allergy, for example. Nhưng mà tôi có dị ứng với hải sản chẳng hạn. I have a seafood allergy. Đó, cái này các bạn phải điền vào. You have to write in those things, okay? And try to answer these things at home. Ráng trả lời những câu này ở nhà nha. Number 3. Do you consume junk food? So, consume, tiêu thụ. So we have the word junk food. We have the word junk food. Thức ăn mà như junk, như là rác vậy đó. Thức ăn mà như là rác vậy đó. Tức là làm sao? Thức ăn nhanh đó. Like for example, KFC, burger, something like that. Do you consume junk food or processed food? Thực phẩm chế biến. Các bạn có ăn thực phẩm chế biến hoặc là thức ăn nhanh không? Fast food, thức ăn nhanh, and sugary drink. Yes, same as fast food. Sugar, sugary drinks. Những thức uống nhiều đường. Like for example, soft drink, thức uống nhẹ. Milk tea, trà sữa, soda. How often? Có thường không? You have to answer in here, okay? Ráng viết thành câu đầy đủ, thành mấy câu đi. Try to write like 2 or 3 sentences, okay? Full sentences. Câu đầy đủ nha, chứ không viết tắt gì nào nha. Okay, now 1.9, you are asked to fill in the blanks below with words from the box in the appropriate forms. Alternative answers are possible. Cái 1.9 các bạn được yêu cầu là điền vào những cái khoảng trống bên dưới này với những cái từ cái hộp ở cái dạng phù hợp. Thì đương nhiên sẽ có nhiều câu trả lời rồi, có thể có nhiều câu trả lời. So these things talk about health advice from leading dietitians. Dietitian is the person who study about diet. Cái người học về chế độ ăn nó gọi là gì các bạn? Bác sĩ dinh dưỡng hoặc là chuyên gia dinh dưỡng. Dietitian is a person who study about human diet and health. Học về sức khỏe và những cái chế độ ăn con người. So we have a lot of these things. 1.9 và 1.10 nữa quan tâm liên quan nhau đó. So 1.9 and 1.10 are related to each other. But before we do that, I would like you to read how to use lack and cause. Trước khi đọc đó, thầy muốn các bạn đọc cái phần này. Okay. Ian, please, can you read it? How to use lack and cause. How to use lack and cause. Cause. When Cause. Cause. When you want to say that something is missing or not available. Not available. You can say available. You can say a lack of. Now form. Or A lack lack something. something. Verb First form. form. Or lacking. Adjective form. Adjective form. For example, there is a lack of trust between people. Justin lacks the confidence. Justin lacks the confidence to perform on stage. Justin lacks the confidence to perform on stage. His stage experience is totally lacking. His stage experience is totally lacking. His so stage experience is totally lacking. His stage experience is totally lacking. So he needs me to push him to do it. So he needs me to push him to do it. Okay, very good.
Cách sử dụng chữ lack và chữ cause nè, nó đều có nghĩa là thiếu hoặc là gây ra cái gì đó. Nhưng mà sử dụng sao? Khi các bạn muốn nói cái gì đó nó đang thiếu hụt, đang missing, đang thiếu mất, hoặc là không có ở đó, các bạn có thể dùng chữ a lack of, một sự thiếu hụt của cái gì đó, nó là dạng danh từ. Hoặc là động từ lack cái gì đó, động từ lack something. Hoặc là tính từ là lacking, đang thiếu hụt. Ví dụ, there is a lack of trust between people, dạng danh từ nè, it's a noun form. Có một cái sự thiếu lòng tin giữa con người ta. Cái ví dụ bên dưới nè, Justin lacks the confidence to perform on stage. Động từ nè, this is a verb form. Justin thiếu sự tự tin để trình diễn trên sàn diễn. His stage experience is totally lacking. Cái kinh nghiệm sàn diễn của anh ta thì hoàn toàn là thiếu hụt. Nó là dạng tính từ, this is an adjective form. So he needs me to push him to do it. Cho nên anh ta cần tôi đẩy anh ta, thúc anh ta để làm điều đó. Okay, Phúc please. Cause. Cause can be used in several ways. Cause can be used in several ways. As a noun, it goes with the preposition. No, not pre, không phải pre. Từ này đọc sao? Preposition. Prep gì? Preposition. Prepositions of, for, or no preposition. Preposition of, for, or no preposition. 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 For example, I don't activate the alarm without good cause. I don't activate the alarm the alarm without good cause. Without good cause. Reason. The cause of death was suffocation. The excessive spending of many people is a cause for concern. Okay, cái chữ cause á, cái chữ cause á, cái sự gây ra có thể được sử dụng ở nhiều cách khác nhau. Như là một danh từ thì nó nên sao? Nó đi cái giới từ of, for, hoặc là không hề có giới từ. Ví dụ, tôi không kích hoạt cái báo động mà không có một cái nguyên do nào hợp lý, một nguyên do tốt. Without good cause, I don't activate the alarm without good cause or good reason, lý do tốt. The cause of death, nguyên do gây chết, was suffocation, là bị ngạt thở chết. Đi với the off nè. The excessive spending of many people is a cause for concern. Cái chuyện chi tiêu mà quá mức của nhiều người là một cái gì đó để mà lo lắng đấy. A cause for concern. Okay, Nghiêm please. As a verb, it can follow the structure. As a verb, it can follow the structure to cause something. You caused a big mess online today, dear. You caused a big mess online today, dear. Or to cause someone or cause something to do something. Or to cause someone something to do something. The recent internet drama caused me to comment. I'm down. First of all, to comment back with harsh words. Or to be caused by something where you want to state the reason for something. Or who is responsible for the action or event. The mess was caused by him. Okay, very good. Như là động từ thì sao? Cái từ cause nó có thể theo sau cái cấu trúc là to cause something, gây ra cái gì đó. Nó không có giới từ nha, there's no preposition. You caused a big mess online today, dear.
Nè em đã gây em một cái đống hỗn độn trên mạng bây giờ hôm nay rồi đó. Or to cause someone or something to do something. The recent internet drama caused me to comment back with harsh word. Cái drama trên mạng mới đây nhất nó gây ra cho tôi để bình luận lại với những cái từ rất khó nghe. Harsh word, những từ mà khó nhằn, khó nghe. Or to be caused by something, là bị gây ra bởi cái gì đó. Khi các bạn muốn nêu ra là cái lý do cho cái gì đó, hoặc là ai chịu trách nhiệm cho cái hành động hoặc là sự kiện đó. Ví dụ, the mess was caused by him. Cái đống hỗn độn nó bị gây ra bởi anh ta. Bởi ai? Gây ra bởi ai? Caused by someone. Okay, now that's good. That's about cause and lack. Okay, let's go back to here. 1.9. Bây giờ quay lại 1.9 nè. Okay, so you have a lot of words here to fill in. Chúng ta có rất nhiều từ sau đây để mà điền vào cái lời khuyên sức khỏe. So health advice. Thực sự lời khuyên này không có khó đâu. It's not hard. Health advice, lời khuyên sức khỏe. From leading dietitians. Leading dietitians. Những người những nhà dinh dưỡng học hàng đầu. Tại vì họ leading mà họ đang dẫn đầu. Because they are leading, so they are the best. You know, họ là những người giỏi nhất. Best dietitians. Okay, so what do we have here? Essential. So we have the word essential. Essential. Essential là tối cần thiết cho sự sống. So it's equal to vital. Nói bằng cái từ vital ở đây nè. It's equal to vital here. Rồi bây giờ trong tiếng Anh á, nó mượn từ của các tiếng khác rất là nhiều. So in English they borrow a lot of words from the languages. So in French, trong tiếng Pháp đi, la vie in French means the life in English. Sự sống. Tiếng Pháp chỉ la vie nghĩa là sự sống, the life in tiếng Anh. So vital means tối quan trọng, tối cần thiết cho sự sống. So it's essential for life, vital. La vie, một phần tất yếu cuộc sống. Okay, so overeating, you know what it is? Over. You know what overeating is? Ăn quá độ. Ăn quá mức. Việc ăn quá mức. Okay, you know what overweight is? Quá thừa cân, quá thừa cân, overweight. Okay, obese. Next word is obese. Obese. Obese, béo phì. Okay, next word is vary. Động từ to vary mean to change. Thay đổi, biến thiên. Thay đổi, biến thiên. Biến đổi. To vary. Thay đổi, to change. To vary, to change, to vary. Thay đổi, biến thiên, biến đổi, to vary. Next word is factor. Factor, nhân tố, yếu tố. Nhân tố, yếu tố. Factor. Vital, essential. Vital, essential. La vie, một phần tối quan trọng, thiết yếu cuộc sống. Vital. Okay, obesity. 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 Nạn béo phì. Hoặc là obesity là sự béo phì. Okay, you know what the word
Okay, change và exchange. Okay, can you ask me that later? Hỏi sau được không em? Okay, we are trying to rush. Change là thay đổi. Exchange giống kiểu mà đổi chác qua lại hai bên. Okay. Ability là danh từ có nghĩa là khả năng. Thì đặt chữ in đằng trước nghĩa là gì nhỉ? Không có khả năng. Sự không có khả năng làm cái gì đó. Ví dụ như sự không có khả năng lao động, inability to work. Okay, next word. Từ cái chữ vary nó ra cái chữ variety. From the word vary, we comes the word variety. Variety. What is variety? Sự đa dạng, variety. Sự đa dạng chủng loại. Ví dụ sự đa dạng chủng loại thức ăn chẳng hạn. For example, a wide variety of food. Portion, khẩu phần. Mấy bạn hiểu chứ khẩu phần là sao? Bao nhiêu chỉ được ăn bao nhiêu calo. Đó, đúng rồi, đó là một khẩu phần ăn, là một cái phần mà đủ cho một người ăn, cho một bữa ăn á. Like a portion is like enough for one person to eat for one meal. Like for example, a portion includes soup, include rice, include a banana and then meat. Khẩu phần ăn, portion. So it's equal to the word serving. Serving là gì? Có một khẩu phần thôi. Like one serving, một khẩu phần bao gồm bao nhiêu calorie? How many kilocalories one serving? Serving, portion is the same thing, cùng thứ. Now, ingredient. What is that? Nguyên liệu. Ingredient. Thành phần. Đúng rồi, thành phần chứa đựng trong thức ăn. Ingredient. Snack, you know what snack is, right? Thức ăn nhẹ. Ăn vặt á. Snack. Consume, what is consume? Tiêu thụ. Okay, nutrients. Dinh dưỡng. Mình học mấy từ này rồi không ta? Nutrients là những chất dinh dưỡng hay là những dưỡng chất. Còn nutrition là danh từ nghĩa là dinh dưỡng, thì nutrients là những dưỡng chất. Like for example, nutrients include proteins, carbohydrates, is sugar, fat, chất béo. These are nutrients, you know. Đó là những dưỡng chất đó. Okay, we have the word diet. What does diet mean? Chế độ ăn, chứ không có nghĩa là ăn kiêng nha. Be careful. Diet means how you eat. Mình ăn như thế nào là chế độ ăn. But to be on a diet means đang ăn kiêng. It means you have to restrict something. Phải restrict, mình phải hạn chế cái gì đó. For example, I am on a diet now. I have to limit or restrict my sugar intake. Tôi đang ăn kiêng giờ đó. Tôi phải limit, tôi phải giới hạn lại, hoặc restrict, giới hạn lại cái sự hấp thu đường của tôi. My sugar intake. So, no sweets, no milk tea, no wine, không rượu, không milk tea, trà sữa. No cakes, không bánh. It's like terrible. To be on a diet is terrible. Okay, diet, okay. Đó, đây là những từ phải điền vào. These are the words you need to add in. So, look at this one. 15 spaces. 15 chỗ mình phải điền vào.
All right. Okay, first, before we do this one, I would like to do 1.10. Mình làm cái 1.10 trước đi. Match these words and phrases with words from exercise 1.9. So, what does it mean very important? Rất quan trọng, tối cần thiết. How you say it? Accessories. No, đó chỉ là cần thiết thôi. Very important. Tối cần thiết. Tất yếu với cuộc sống. It's vital. Essential. Remember? Nhớ mọi người cái từ đó. Vital or essential. Mình đã giải thích rồi mà. I explained already. Vital or essential. Okay, who is an expert in food and nutrition? Ai là một chuyên gia về thức ăn và dinh dưỡng? Nó trong cái hồi nãy mình học là here, just over here. Who is an expert in food and nutrition? Một chuyên gia về dinh dưỡng. Leading dietitians. Actually, dietitian. Chỉ cần là dietitian là được rồi. Dietitian. Dietitian, very good. Number 3. An amount of food or drink enough for a person to eat or drink. Một lượng thức ăn, thức uống vừa đủ cho một người để ăn hoặc uống. Khẩu. Portions. Serving. Portion or Serving. còn cái nữa. One more word. Serving. Serving or serving or portion. Serving. Very good. Serving. Serving or portion. Number 4. To miss out on something. Miss out on something, lỡ mất cái gì đó. Lacking. Or lỡ. Well, actually it's skipping. In the exercise you see it's skipping. Bỏ bữa đó. So skipping means bỏ bữa. And number 5 it's different kinds of something. Nhiều cái chủng loại khác nhau của một cái gì đó, nó là sự đa dạng chủng loại. It's a variety. Variety. Varieties. When you eat too much of one thing but too little of another. Khi bạn ăn quá nhiều một thứ nhưng mà lại quá ít một cái thứ khác. Nó tạo ra một sự không cân bằng. Không cân bằng mới đúng. Tại vì ăn quá nhiều là ăn đủ thứ nhưng mà quá nhiều số lượng. Nhưng mà cái này là ăn quá nhiều một thứ nhưng mà lại quá ít cái khác. When you eat too much of one thing but too little of something, nó tạo một sự không cân bằng. It's an imbalance. Imbalance. I think it's imbalance. Imbalance. Sự mất cân bằng. Number 7. Try this one. Iron. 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 Là sắt á. Sắt á. Iron. Copper. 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 Nutrient. Copper là đồng. Và sắt thuộc về cái này. Belongs to this food group. No, they are not nutrients. They are basically minerals. Nó là khoáng chất nha các bạn. These are minerals. Minerals. Khoáng chất nha. Tại vì nó không thuộc về dưỡng chất. Đồng và sắt là những nguyên tố vi lượng, là khoáng chất nha. Basically minerals. Khoáng chất. Okay, so when you look older than you were in the past. Khi các bạn nhìn có vẻ già hơn là bạn ở trong quá khứ. What is that called? Lão hóa. We learned this word before. Lão hóa, quá trình lớn, quá trình lão hóa. It's aging. Age là tuổi tác đúng không? Aging. Aging. It's aging. Moment. Let me check this word. Có gì sai sai? There's something wrong. Aging or aging is okay too. Aging.
Aging. Aging. Quá trình lão hóa, tức là đương nhiên mình sẽ làm sao? If you age, of course, you look older than you were in the past. Mình sẽ nhìn già hơn là mình ở trong quá khứ, là aging, lão hóa. A piece of paper stuck to food products. Một miếng giấy được dán lên trên những sản phẩm đồ ăn. A label. Nó là label, food label. Very good. Rất tốt. These are food label. Chưa làm mà các bạn cũng biết cách để trả lời cái này. Nhãn mác dán trên lương thực, thực phẩm. Food label. Very good. Not too small, not too large. Không quá nhỏ cũng chẳng quá to, nó là trung bình. Medium. No, it's actually Oregano. moderation. Moderate. Moderate là trung bình, vừa phải, trung bình. So the noun is moderation. Vừa phải, trung bình thôi, không quá nhiều, quá to. You know what supplement is? Sorry? Ý là nói về cái gì trung bình đó thầy? Ý là con số hay là các bạn thước? Moderation, các bạn nói chung là về in moderation là thường nói về ăn uống á, ăn uống vừa phải thôi. Like when you talk about food, it's moderation, ăn vừa phải thôi. You know what supplement is? Supplement is pills that provide vitamins and minerals. Những cái viên thuốc mà cung cấp vitamin, muối, khoáng, nó gọi là thực phẩm bổ sung. Supplement. Supplements. Supplements là những viên uống bổ sung, thực phẩm chức năng bổ sung. Supplements. Number 12. People who don't eat meat for health or religious reasons. Những người mà không ăn thịt vì lý do sức khỏe hoặc là lý do tôn giáo, nó là vegetarian. Người ăn chay. Vegetarians. Vegetarian. Vegetarian. Người ăn chay. Người ăn chay trường luôn á. Vegetarian. Vegetarian. Okay. So these things you have only 1.9 to do, okay? Chúng ta còn có 1.9 thôi. So let's do it quickly, okay? Chúng ta làm nhanh nha. Try to do this one. Try to look at these words. Try to fill in. Ráng sao điền mấy cái từ trong đây thôi. Vào mấy cái chỗ này ha. We have 15 places. Number 1. When you were a child, did your parents tell you to more fruits and vegetables? Khi bạn còn bé, ba mẹ bạn có nói bạn là ăn nhiều trái cây và rau hơn không? Number 1. To eat more fruits and vegetables. Or here, consume. To consume more fruits and vegetables. Very good. This is still a very good piece of advice. Đây vẫn là một cái lời khuyên rất là tốt. Bởi vì as a something that lacks fibers and something vitamins can lead to many health issues. Bởi vì một chế độ ăn mà nó thiếu chất sợi và những vitamin tối cần thiết có thể dẫn đến nhiều vấn đề sức khỏe. Diet that lacks fibers and tối cần thiết, vitamin tối cần thiết. Tối cần thiết. Vital or essential vitamins can lead to vital or essential vitamins can lead to many health issues. Số 4 nè. Ăn một cái sự đa dạng rộng khắp các nhóm lương thực, một sự đa dạng các nhóm lương thực. Eating a variety of foods including all 5 food groups, bao gồm tất cả 5 nhóm lương thực luôn. Proteins, fats, carbohydrates, mean sugar, đường nè, chất carbohydrates, fiber, chất sợi, minerals and vitamins, muối khoáng và vitamins. Is absolutely
something in maintaining a youthful look and a healthy body. Thì cực kỳ nutrients, cực kỳ gì? Cực kỳ tối cần thiết trong chuyện giữ vững một cái diện mạo nhìn trẻ trung và một cái thân thể khỏe mạnh. Number 5 is essential or vital again. Một trong hai này. Vital. Yes. Một sự thiếu hoặc là một sự imbalance, sự không cân bằng trong bất kỳ những dưỡng chất này. Dưỡng chất này. Nutrients. Very good. A lack or an imbalance in any of these nutrients might cause the feelings of tiredness or fatigue. Một sự thiếu dưỡng chất nó có thể gây ra nutrients này, có thể hoặc sự thiếu dưỡng chất hoặc là sự mất cân bằng trong bất kỳ những dưỡng chất này có thể gây ra cái cảm giác mệt mỏi, fatigue là kiệt quệ. Fast aging, lão hóa nhanh, or more serious health conditions, hay những điều kiện hoặc là những tình trạng sức khỏe nghiêm trọng hơn, such as diabetes, bệnh tiểu đường, or high blood pressure, huyết áp cao. Ok, câu số 7 nè, number 7 and 8. Nhiều người mà là những người ăn chay có thể chịu khổ từ cái gì đó để mà hấp thụ những cái vitamin tan trong dầu, ví dụ A, D, E và K. Many people who are vegetarians might suffer from một sự không thể hấp thụ, một sự không có khả năng hấp thụ. Ability. From an inability. Đúng rồi. Many people who are vegetarian might suffer from an inability to absorb fat-soluble vitamins. Vitamins A, D, E, okay. Vitamin or vitamin, same thing, okay? Các đọc khác nhau thôi, just different ways to say it. Therefore, they need to take vitamin supplements. Cho nên họ phải uống những cái bổ sung vitamin. Câu số 8 nè. Và cũng vậy, một chế độ ăn không có thịt có thể dẫn đến sự thiếu hụt những cái muối khoáng tối quan trọng. Diet. Chế độ ăn không thịt. Diet. A no meat diet, very good. A no meat diet can lead to a lack of important minerals such as iron and copper, như sắt và đồng, which are vital for blood forming, mà tối quan trọng cho chuyện tạo máu, and many reactions in the body, và nhiều phản ứng trong cơ thể. Number 9, 10, 11. Những chuyên gia đề xuất ăn ít nhất 2 khẩu phần trái cây và 3 khẩu phần rau mỗi ngày. Serving. Recommend eating at least 2 serving of fruits and 3 serving of portions, of vegetable every day. Nè, 9-10 nè, see? Serving of portions, portion of servings. Of vegetables every day. Meat could be consumed in moderation. Thịt có thể được tiêu thụ vừa phải thôi. To be consumed in moderation. My cat is being annoying. Oh dear. My cat's being annoying. To be consumed in moderation. Ăn vừa phải thôi. As the more meat we eat, the higher the chance of getting colon cancer. Colon là ruột á. Colon cancer. Cancer là ung thư, nhưng mà nó còn có nghĩa là cung cự giải nè, trong tử vi. So, bởi vì chúng ta càng ăn nhiều thịt thì cái cơ hội mà bị dính ung thư ruột càng cao. Also, you should never skip breakfast because this can cause later
Overeating. Very good. Overeating later. Các bạn không bao giờ nên bỏ bữa sáng, bởi vì điều này có gây ra ăn quá nhiều sau đó. Very good. 11, overeating. Very good. 11, 12 and 13. Nếu các bạn ăn quá nhiều chất đường bột, nó có thể làm cho bạn Overweight. too many carbohydrates, it can make you obese. Very good. Obese có gây ra béo phì đấy, ăn nhiều chất đường mới gây béo phì. Obese. Yet, people should still consume them as part of their daily diet to keep their energy levels up. Tuy nhiên, con người ta vẫn nên tiêu thụ chúng như một phần của cái bữa ăn hàng ngày để giữ cái mức năng lượng của họ là nó cứ lên. However, it's important to check on food labels. Ingredient. Very good. To check the ingredients on food label, rất quan trọng để kiểm tra cái thành phần trên những cái nhãn trên lương thực á. To see how much sugar is in a product, để nhìn thấy lượt là cái sản phẩm đó nó có bao nhiêu đường trong đó. Eating too much sugar can lead to overweighting. And a person should be put afterwards. 14 and 15, obesity. And a person should be put on a diet afterwards. To be put on a diet. Bị đặt vào một chế độ ăn kiêng sau đó. Eating too much sugar can lead to obesity. Ăn quá nhiều đường có thể dẫn đến nạn béo phì, obesity. Danh từ is a noun. Và cái người đó nên được đặt vào một chế độ ăn sau đó. And the person should be put on a diet afterwards. Any question, class? No. Okay, No. is it too much? Is it too much today? Có quá nhiều không? No. Bữa nay học dữ không? No. Is it too Same much as or is it too before. little? Ít quá à? No. Okay, I'm just joking. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.